Hello anh em. Hôm nay là em chưa tính là chưa có đăng video đâu. Tại vì hàng hết rồi, tự nhiên đang ngủ shipper điện kêu lấy hàng. Sẵn rồi làm video đăng luôn. Mà đem lấy thuốc nha. Hàng là em vừa khui luôn á. Hàng là vừa khui kiện rồi làm đăng video luôn á. Mấy khui kiện nè anh em. Với cái chat luôn là làm soạn ra một ít để mà đăng lên video cho anh em tham khảo luôn, cho anh em chơi. Với lại hàng này em cũng có chưa có vệ sinh nha, chưa vệ sinh gì hết trơn á, nên là anh em cứ ưng mẫu nào chốt đi, xong em vệ sinh sau nha. Anh em cứ ưng mẫu nào chốt em vệ sinh sau. Đây, đếm soạn hàng ra đó. Không đăng mấy cây ta. Hôm nay là em làm video ở dưới, để cho em có một cái set, mấy cái set bự lắm nên là không có làm ở trên cái chỗ lúc trước làm nữa. Nhiêu đây thôi ha. Lên từng lô đi, lên nhiều quá ngợp. Rồi, mẫu đầu tiên nha em, 2 phút rồi, nói chuyện cũng 2 phút rồi, tranh thủ lên video cho anh em. Rồi mẫu đầu tiên luôn, hàng em chưa vệ sinh nha anh em, chưa vệ sinh chân hàng về là em bóc ra khui liền luôn á. Cái đầu tiên thấy gật gỡ rồi nha anh em. Không cẩn mốt anh em ơi. Đánh bén. Ồ, cái này lay niêu luôn anh em, lay niêu luôn á, không cắn móc, rồi rơm bóng có sức tơ. Cái này đẹp anh em ơi. Đẹp á. Này không tử không 4 luôn. Bộ 03. Bộ 03. Cái này em chuông anh em. Cái này em chưa chỉnh luôn á. Hàng vậy sao em bán vậy luôn á, chứ chưa chỉnh luôn á. Rồi em ghim giá luôn. Bây giờ em cho miếng màu hồng. Miếng màu hồng rồi. Giờ em làm cũng video cũng 3 giờ mấy, gần 4 giờ luôn. Đây tranh thủ. Số 1 là tổng thể đẹp nè. 380 thôi, 380k mà cái cây âm chuông tổng thể rất đẹp như vậy nè anh em. Cây này không chơi cây nào nữa anh em. 138 nha anh em, chụp màn hình lại gửi Zalo giúp em nha. 380 rất đẹp luôn, không cắn móc luôn. 38 mã số 1. Mã số 2 đây còn phơi xước, có xước tơ mà xước nhẹ thôi. Này 06. Im nha. Cây này em lên chuông được. Em coi cái búa này lên chuông được anh em. Em chốt em hỗ trợ kênh chỉnh lên chuông luôn nha.
Êm, cái này êm á, đẹp còn mới lắm. Cái này qua sử dụng đi, anh em chốt lên chuông cho anh em luôn, thích chuông thì sẽ lên chuông luôn. Bán giá mò thuốc về cho anh em chơi. Ê, em quên nữa, guộc 06 ha, 06 guộc đẹp, cỏ đẹp, nói chung là cây này đẹp. Cắn điểm này nhẹ nhẹ không thấy. Em cái này em hay nhưng mà thích chuông thì em lên luôn, bình thường thôi. Ok, mã số 2 luôn, mã số 2 380 luôn. Tiếp theo lên mẫu số 3 luôn. Mẫu số 3 là một cây mã sapphire xanh đó anh em. Ồ, cái này chưa vệ sinh. Cái này em hỗ trợ chỉnh âm cho anh em luôn nha. Cái này nè, chưa canh chỉnh gì hết cho nên nó còn hở nha nè. Sapphire hỗ trợ vệ sinh guộc luôn, bắt đầy đủ đàng hoàng cho anh em hết, mới luôn. Về chăm xăng vô xài thôi anh em. 218, vỏ 29, tám 19. Mẫu số 3. Số 3 350 luôn, gật gỡ luôn. Mẫu 3 350, anh em chụp màn hình gửi qua em nha. Tiếp theo là mẫu số 4. Lại là một con chrome phay xước. Đây là nó còn bị hô. Đeo bị hô nè. Anh em thích cây nào thì cứ chốt nhiệt tình nha. Còn cái chuyện vệ sinh canh chỉnh này để em. Guộc này em chưa ưng rồi, để mấy gung cho anh em luôn. Âm khá hay. 02. Guộc 02 trùng chỉnh à. Bánh bén, tổng thể đẹp, đẹp mút mung luôn, bánh bén luôn. Giá mồi thuốc luôn. Cái này y gan kia luôn. Mẫu số 4 luôn, 380 luôn. Giá này bèo hơn nè, cái guộc thôi cũng 300 rồi, chưa tính vỏ. Bán cho vui, bán lấy tiền cà phê chơi. Cái này chủ đề Zippo. Cắt mòn đổ sơn anh em. Không cắn mốc, có dăm kim nhẹ nhẹ thôi. Như có dăm không ta? Đây có cắn cái đây. Còn ngoài ra thì ok. Bánh bén hỗ trợ lên 5 cho anh em nha.
04 04 A luôn, trùng tháng tháng 5 luôn. Cây này dành cho anh em nào khó tính nè. Rồi lụm. Cây số 5. Cây số 5 có chủ đề tổng thể không cắn mớp. Đẹp. 38. Ok, này để 400 thôi. Cái này mau, này chắc phải bay mau luôn. Em bảo đảm cái này là không bao giờ mà ế được. Giá gì lại không bao giờ ế được. Rất là đẹp luôn. Ồ. Cái này. Ồ, cái này là 5 là em luôn anh em. Âm gì em chưa chịu đâu, em sẽ lên cho anh em nữa. Cái này tổng thể có xước nhiều. Nhưng mà guộc còn đẹp. Cái này như mã Sapphire nè. Sapphire. Tham cái 8. Ok. Bán theo tình trạng. Mã số 6. 330 cho gật gỡ anh em. 330. Anh em có guộc nè. Mua zip nè. Cái gói guộc nè. Cái guộc thôi đáng tiền thôi. Búa nè. Rồi nó búa nó khỏe một cái luôn, búa lưỡi gà khỏe. Guộc thôi cũng 3 xị rồi. Bèo không anh em? Em bán bèo không? Bèo thì cho em xin lượt đăng ký kênh nha. Đó, bánh bén lẫm 3 xị 3. Tiếp theo. Món này là mạ bạc, có bị phôi phai ra niken. Giờ lấy cái máy, tạm thời cái máy của em nó bị cái máy đánh của em nó bị nổ rồi nên không có đánh cho anh em được. Bây giờ anh em lấy cái này về, anh em ra tiệm sửa xe, anh em mượn cái máy của người ta, anh em gọi anh em quánh đó. Nói chung anh em chỉ anh em nè, cái cây này vô không mình quýnh nhám á, quýnh cho nó quýnh nhẹ thôi là nó bay hết cái lớp mạ bạc nè, nó quýnh nhẹ, quýnh viền thôi, quýnh ngoài viền thôi đó. Ở mặt này nó còn đẹp lắm, mặt này lau cà na cái nó bóng à ha. Chủ đề Zippo anh em thấy không, design riêng hãng nha anh em. Lấy tiền này chủ đề này dưới sọc rồi nè. Cái này em không có đánh ra cho anh em được nên em để giá rẻ cho anh em chơi luôn. Hỗ trợ là 5 luôn ha anh em. 01 đời đầu nha. 01 trùng trứng. Cái này đẹp. Cái này vệ sinh ra là ok luôn. Mấy cây này shop khác bán đầu như 700-800. Mã số 7 640 thôi, 640. Sọc dưa chủ đề Zippo nha anh em. 640. Tiếp theo là mẫu số 7.
Chủ đề chủ đề chị em quên mất tiêu rồi, chủ đề liên quan tới quân sự hay gì nè. Đây lấy tiền này chỗ này nè, đó. Lấy tiền này chỗ này nè, đó. Lấy tiền này chủ đề. Cháy lửa luôn. Quái. Đây. Hỗ trợ lên 5 luôn cho anh em nha. Hỗ trợ vệ sinh luôn. Lắm. Cái này cây số 8 590 thôi, 94 596, sản xuất 596, gió gục trùng 96, hỗ trợ là 5 nha. Anh em đừng có để ý về cái âm này chứ. Sau clip này em phải chỉnh lại hết, vệ sinh sạch sẽ, ok về màu thuốc thôi. Rồi lô 8 cây. Đây em có cặp này nữa, được gỡ không anh em? Cặp này 3 triệu nha. Đây một cặp đã qua sử dụng rồi. Đây là 80 mấy em quên tiêu rồi. Này 6 gạch quyền hay đếm nhớ rồi. 6 gạch quyền 84 nè. Sản xuất năm 84. Có xước qua sử dụng nhưng mà chủ đề là chủ đề chiếc tàu sân bay, tàu chiến này. Cái âm này thôi rồi luôn. Âm này mình chỉnh lên cái nó thì thôi đi. Chưa thông đá. Chỉnh lên vệ sinh đây cho anh em. Cặp này em bán nguyên cặp nha chứ không bán lẻ nha. Còn cái cây này là cây niêu. Tám mươi 94 93, sản xuất năm 93, một ngược. Đây là cây niêu bóc nha nè. Ô, cây niêu nghe không bóc nha. Cái này nó cứng quá nên em gỡ ra coi cho anh em coi cái ruột không được. Cây niêu không có xước tơ nha anh em. Anh em nhìn kỹ cái tay em nó bị dơ á. Cái gì chùi vậy ta? Đây. Không xước tơ nha. Chủ đề khắc màu đổ sơn nha. Chủ đề tàu chiến nha, tàu sân bay nha, 69 USS gì nè. Không xước tơ nha anh em. Tay em dơ. Đó. Nhưng bán lẻ cái này bọng tiền á, nhưng bán theo cặp luôn. 3 triệu, 3 triệu, một cặp 3 triệu. 84 93. Anh em nào lấy thì inbox cho em. Đó. Tính ra chia đều thôi. Chia đều mỗi cây 1,5 triệu cũng quá đẹp rồi. Tại vì cái tao 558X 8X mà chủ đề tàu chiến nữa. Lại cái năm này cái này là new không bóc, cũng tàu chiến. 1,5 triệu thì quá bèo rồi. Đây. Xong cái set này rồi, xong tới cái này. Đã quên. Lông phụng xum dày anh em. Ở đây nó bị chóc mướn sơn. Chủ đề rất là đẹp. Riêng cái này nè,
Riêng cây này anh em lấy em tặng anh em hai cái này là cái quẹt xăng nha. Cái quẹt này là gì nè, mình đổ xăng vô, đổ xăng ở đây cái gì nè, nhúng vô, nhúng gì nè, nó nhúng nè, xong rồi quẹt lên cháy lửa mọi thuốc thôi. Đó, cái này dùng để làm móc khóa xe cũng được. Đó, âm rất là hay. Chủ đề Long Phụng ơi, chủ đề Phụng Xuân gì nè, quan hỷ gì nè, quan hỷ gì đó. Đây còn rất là đẹp, không cắn mớp anh em ơi. Sản xuất 2014, gió gục trùng. Ghim luôn. Ghim giá luôn. Cây số cái giết em đâu rồi? Đây. Cây số 8 rồi còn đi ra. Số 9 430k. 430k. Tặng hai này. Đó, ok không? 430k. Chủ đề đẹp anh em. Âm chuông nữa, âm chuông, âm ben ben. Đó. Rồi. Đây. Tiếp theo đây. Em bán theo set nha anh em. Cái này là new full box nha, em chưa có khui luôn á. Còn tem nè, anh em về em tự anh em làm quà cho tặng hay là cái gì đó cũng được. Nó một bộ như vậy thì 550. Nó nguyên set từ Nhật đó, thông số của đó. Nguyên set đẹp lắm nè. Này chủ đề tất cả đẹp phúc mum. Anh em nào mà mới muốn chốt cái này, muốn lên âm thì nói em, nếu mà không muốn lên thì cứ về về muốn tự mình đập hộp thì cũng ok, hay về làm quà cho tặng thì cũng được. Giá 550 nha, 550 một cây. Đây cái cây thứ hai, cái này là cái dính, nó dính xước ở ngoài nha anh em. Cái này nó bị xước này, chứ cái zip bên trong thì em bao nha, bao mới nha, không phải là dây xước nha, chứ không phải cái dính nó bị xước nha anh em. Đó, cũng y vậy luôn, xuất Nhật nha anh em. Chrome phay xước đẹp, 550 một cây. Đây, còn đây thì sơn cốt đồng nha, cốt đồng. Anh em xài chán chơi thì em sẽ ra một cây Bradrin, ra Bradrin giá trị hơn, giá trị ác nữa. Đó. Một cây 550. Đây xả ra Brad cũng được luôn, không thích xả thì cứ để gì xài cũng được, hay làm quà cho tặng thì cũng ok. 550 một cây nha anh em, 550. Còn cái cây slim này nè, em còn cái set có cây slim nữa, slim màu hồng, rất là đẹp luôn. Đẹp anh em. Cái này thì rẻ hơn, cái này 450 à. 4 cây này thì 550, này 450. Ok anh em nha. Rồi anh em ưng cây nào thì chụp màn hình gửi qua em nha, chốt được ha. Giá em bán ra thì em bao luôn, em bao cạnh tranh. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều nha. Chúc anh em nhiều sức khỏe nha. Anh em thương em thì cho em xin được đăng ký kênh nha anh em, hoặc được chia sẻ luôn nha. Em cảm ơn anh em rất là nhiều. Bye bye anh em.